Trước đó, Trung Quốc đã không thể đạt được mục tiêu lọt vào vòng chung kết World Cup 2018. Việc tiếp tục thất bại ở ASEAN Cup 2019 tại tứ kết, thua Iran 0-3, cùng những màn trình diễn kém thuyết phục tại vòng bảng, cũng như trước Thái Lan, vòng mùng 1 tháng 8, dù thắng 2-1, khiến huấn luyện viên Lippi phải chấp nhận ra đi thay vì gia hạn hợp đồng. Những tin tức liên tiếp không vui với bóng đá Trung Quốc khiến truyền thông nước này cũng có cái nhìn hết sức ảm đạm. Tờ Sina mới đây viết, huấn luyện viên Lippi đã không thể bào chữa thêm nữa. Trong hành trình từ Quảng Châu về Italia, hẳn ông ấy sẽ thấy hết sức cô đơn. Nỗi cô đơn này, mức lương cao mỗi năm chẳng bù đắp được, những vinh quang cũng chỉ là quá khứ, tất cả chỉ còn là dị vãng. Lippi đã không thể cải thiện được bóng đá Trung Quốc, đấy là sự thật. Ông ấy đã không thể thay đổi số phận của tuyển Trung Quốc ở vòng loại World Cup 2018 và cũng thất bại tại ASEAN Cup 2019. Mọi thứ đều bị hủy hoại. Trong phần tiếp theo, tờ Sina nhắc lại những vinh quang của huấn luyện viên Lippi với câu lạc bộ Trung Quốc Ganhu Evergrande. Từ năm 2012 đến 2014, vị huấn luyện viên người Italia đã cùng câu lạc bộ này vô địch Chinese Super League 3 lần, vô địch Chinese FA Cup 2012, vô địch Chinese FA Super Cup 2012 và vô địch AFC Champions League 2013. Nhưng tờ Sina cho rằng những thành công ấy không giúp ích cho huấn luyện viên Lippi khi dẫn dắt đội tuyển quốc gia Trung Quốc, thậm chí còn có hại. Sina cho rằng huấn luyện viên người Italia đã áp dụng triết lý mình dùng ở cấp câu lạc bộ với đội tuyển quốc gia, cũng như dùng nhiều cầu thủ ở một vài câu lạc bộ ông có mối quan hệ thân thiết, dẫn tới việc lạnh nhất các cái tên khác, làm đội tuyển quốc gia thiếu thốn tài năng. Cuối cùng, tờ Sina hướng về tương lai, với việc bóng đá Trung Quốc cần tìm một người thay thế huấn luyện viên Lippi, với những chờ mong khá mơ hồ. Lippi cuối cùng cũng ra đi, dù hơi ảm đạm nhưng ông ấy đã trút được một gánh nặng lớn. Giờ đây gánh nặng ấy sẽ được chuyển qua một người khác. Điều mà bóng đá Trung Quốc cần xem xét bây giờ là tìm ai để xử lý gánh nặng đó một cách hợp lý, hiệu quả hơn. Không ai thực sự cho rằng việc chiêu mộ một huấn luyện viên đẳng cấp có thể cứu bóng đá Trung Quốc, nhưng rõ ràng là các huấn luyện viên giỏi vẫn sẽ mang đến các hiệu quả khác nhau dù ít dù nhiều. Đừng đổ lỗi cho người khác, đừng chế nhạo ai, hãy bớt làm những việc vô nghĩa và khiến tất cả nháo nhào lên, đấy chí ít là điều chúng ta có thể làm được sau khi Lippi ra đi.